Kính chào quý vị và các bạn. Coleman hiện đang có mặt tại bến phà Ô Môi. Và phà Ô Môi này thì nằm cập sát ngay chợ Long Xuyên. Chợ này lớn lắm và vô cùng tấp nập. Hồi nãy Coleman đã đi qua một vòng rồi thấy đồ hải sản, đồ họ bán tươi sống lắm luôn. Và bây giờ thì cả đoàn chúng mình đang chuẩn bị kế hoạch, đáng lẽ là kế hoạch ngày hôm nay là mình đi Trà Sư, nhưng mà giờ Trà Sư lại trễ một chút xíu. Tại vì vừa phát hiện ra đây có cái bến phà Ô Môi, và bến phà Ô Môi này cái hoạt động nó rất là náo nhiệt. Mình cũng ra muốn quay lại cái bến phà, và đây là bến phà Ô Môi, hồi nãy chiếc phà chạy rồi. Ở đây thì mọi người cũng thấy nó có rất nhiều cái ghe. Ở đây có cả ghe cào, có cả ghe cào cá đấy. Và Coleman cùng với đoàn sẽ thuê 2 chiếc để đi ra cái khu chợ nổi phía trên kia. Mà không biết xuống bằng đường nào luôn, bây giờ không biết đi xuống bằng đường nào bây giờ. Chị ơi, lát đi xuống bằng đường nào? Ồ, leo qua đường này hả? Rồi, vậy là mấy em mặc váy, mấy chị mặc váy coi chừng. Đây, Coleman mới tậu được cái nón lá nữa nè, nón lá mà cái quai màu tím nữa. Đó, nó hơi lạ phải không? Vui. Đây. Rồi, đội vô đúng bài luôn, nói đùa chứ lát nữa nắng lắm chị không nổi đâu nha. How do you think about me? Các bạn nghĩ sao về tôi? Rồi bây giờ xuống. Nào. Ừ. Thôi không sao đâu, nói giỡn thôi. Rồi anh nó đi luôn không? Rồi mình ngồi đâu? Ngồi đây hả? Đây quý vị và các bạn thân mến. Đó, cái ghế đậu nha. Trời ơi, những cái thứ này mới là những cái thứ đặc sản của miền Tây quê tôi đó, nghe. Đó, rồi ok. Ủa em tên gì em? Tên quê. Tên quê hả? Quê năm nay nhiêu tuổi? 35 tuổi. Mà đi ghe là mấy chục năm hả? Đó giờ có chồng mà đi theo ghe này luôn. Chồng Mà, 18. ở nhà là sao? Ở nhà mấy đời luôn hả? Mấy đời cũng sống bằng ghe. Bên chồng là ghe cào đó tới giờ. À, bên dầu là đi ghe cào từ đó tới giờ luôn. Đây ghe đó, nhìn bên kia chợ Long Xuyên. Quý vị và các bạn thân mến, thật sự đây là lần đầu tiên Coleman mới được trải nghiệm thú vị như vậy. Trước giờ mình đi mình làm sản xuất không à, tổ chức cho Martin Yan, cho Robert Denhai, mình không có được đi về đâu. Bây giờ mình đi giống như là đi thực địa vậy đó, vi hành tuyệt vời lắm. Nhà em bây giờ là 2 vợ chồng với mấy đứa con? Ở dưới ghe, ở ghe luôn, cái ghe ở trên nhà. À, ghe này là ở luôn? Không, ở trên kia. Cái ghe nào? Ghe đó chắc bự hả? Dạ. Ghe này ghe cào thôi đúng không? Còn cái ghe lớn thì ở cả nhà trên đó. Bằng về ghe không, chứ quay về lại với ghe luôn rồi. Ghe ở. Lát nữa quay, có ghe ở đó hả? Ghe ở nằm đâu? Bên đó, bên nhà. À bên nhà hả? Dạ, bên đó bên còn đâu. Bên Cồn hả? Chạy qua đó được không? Rồi lát chạy vòng qua đó đi để coi cái ghe ở luôn. Đây là phà. Và cái phà này nó khác với phà An Hòa. Sao biết là phà An Hòa? Phà An Hòa ở An Giang mình đó. Phà An Hòa An Giang. Ở Long Xuyên nè. Còn ở dưới thì ở đây có nhiều loại phà lắm, phà An Hòa, phà Vàm Cống, rồi phà Ô Môi. Nói chung là ở một cái bên, mỗi một cái bến nó có một cái tên của cái con phà đó ở cái địa phương đó. Sóng dập dìu và coi chừng em nào say sóng là mệt lắm đó nha. Ôi sông nước mênh mông luôn kìa, đẹp quá. Có lẽ trước mặt chúng ta đang là chợ nổi thì phải. Theo như Coleman nghĩ là phía trước là chợ nổi đó. Trước mặt quý vị và các bạn đó là khu chợ nổi. Tại sao nó gọi đó là chợ nổi? Đó là vì tất cả mọi thứ đều được giao dịch trên sông. Đó là một cái khu chợ trên sông. Nhưng mà chợ này được làm bằng cái gì? Chợ trên cạn là có chỗ ngồi, có sạp xiếc đàng hoàng đúng không? Còn ở đây chợ nổi tức là tất cả đều được nằm ở trên các cái ghe và kết nối với nhau thành mỗi khu chợ. Có thể nói chợ nổi là đặc sản ở rất ít cái quốc gia. Việt Nam mình là chợ nổi là đặc sản. Thái Lan cũng có chợ nổi nữa, hình như Campuchia cũng có nữa. Nhưng mà cái đặc sản của cái chợ nổi
Việt Nam mình á, chợ nổi Cái Răng ở Cần Thơ, và đây là cái chợ nổi ở Long Xuyên. Trên các cái chiếc ghe này bán đủ thứ hết, có bán trái cây, có bán hải sản, rồi có kể cả bán bún riêu, bún bò, bán các loại cơm kiết rồi đủ thứ hết. Và có những cái thứ bán mà còn lạ nữa, để lát mình đi ngang mà mình thấy mình sẽ chỉ cho mọi người xem. Rồi phía sau lưng Coleman là bán dưa hấu. Wow, cả nguyên một cái ghe bán dưa hấu luôn. Rồi bên đây bán dừa khô. Đó, trên đây có rất nhiều cái nhà bè trên sông đó mọi người nhìn thấy ha. Coleman nghĩ rằng đây là một cái trải nghiệm mà có lẽ là lần đầu tiên trong cuộc đời của mình. Năm nay mình 50 tuổi rồi mà mới có được một cái cơ hội trải nghiệm như thế này. Và trải nghiệm nhưng không chỉ là trải nghiệm mà được kể lại câu chuyện này với tất cả các bạn. Hy vọng rằng biết đâu đó những cái clip, video clip như thế này nó sẽ là những cái tư liệu mà vô cùng độc đáo cho các thế hệ mai sau, các thế hệ con, các thế hệ cháu của Coleman. Hôm nay mình 50 rồi, biết đâu 30 năm nữa, thấy không, 80 là có cháu nội cháu ngoại rồi, ví dụ vậy, thì các cháu nội cháu ngoại Coleman sẽ nhìn thấy ông nội của các con ngày xưa như thế nào đó. 50 tuổi mà vẫn còn oách lắm, còn đi coi như là đi xuồng, đi ghe rồi khám phá rồi sông nước miền Tây rồi ha. Và đây là chúng ta đang có mặt tại thời điểm này là thời điểm đầu mùa nước nổi, mọi người nhớ nha. Đây nước lên rất là cao luôn. Chứ bình thường những cái mùa nước bình thường nó không có mênh mông như thế này đâu. Chiếc áo ba trên dòng sông thăm thầm, thoang thoảng con đò khách gọi sáng sông, non lá đồi nghiêng, tóc dài con nước đổ. Hậu Giang ơi, em vẫn đẹp ngàn đời. Đẹp quá quê hương hôm nay, đẹp vô ngàn vô vàng. Về bên về sóng trăng, nhớ giai điệu lâm thôn, hàng ngón chiên nghiêng. Mùa lúa chiều về bên Ninh Kiều, thấy chàng thấy nàng đời người yêu. Thôi một chút xíu vui vẻ thôi ha mọi người nghe. Đây mọi người có thể nhìn thấy đây là những cái nhà bè mà trên đó là người dân ở trên cái dòng sông An Giang này họ sinh sống. Chắc chắn nơi đây là nơi họ cư ngụ luôn. Đó, có phòng ngủ, có rồi tất cả mọi thứ. Và thậm chí phía trước nhà còn có hoa hòe, tất cả các thứ luôn. Ồ, ra kia chợ trái cây nhiều lắm. Và phải nói là một cái cảnh quan rất là tương phản. Phía bên đây là những nhà bè, những cái nhà giống như là những cái nhà sàn nổi trên mặt nước, thì bên kia lại là khu đô thị nhìn rất là hoành tráng và khang trang. Đó là một cái sự tương phản nhưng mà lại là một cái sự hòa quyện giữa cái mới và cái cũ, giữa hiện đại và truyền thống, giữa sông nước và trên cạn. Lâu lâu nắng quá, che chút xíu, nhức đầu quá. Đầu của Coleman, tóc của Coleman không có cho nên nắng nó xuống, căng thẳng lắm. Ôi đây cả nguyên một cái ghe dừa đây. Đây cái khu mà Coleman nói là một sự tương phản, đây là khu đô thị Mỹ Quý. Và cái khu đô thị Mỹ Quý này nó nằm rất là gần cái chợ nông sản xa xa phía kia là chợ nông sản Mỹ Quý. Chúng ta có thể thấy là Long Xuyên An Giang quá trù phú, đúng không? Quá nhiều tiềm năng, và chắc chắn là cái vùng đất nơi đây sẽ là một cái vùng đất mà thủy hải sản nhất nhì cả nước chứ không phải là chuyện chơi. Mọi người thấy Lãng Tử không? Lãng Tử miền Tây cũng chất lắm chứ ha, đúng không bà con cô bác? Không có cái thú nào bằng ăn uống hết. Nói thật với mọi người, Coleman dù có đi đâu về đâu luôn luôn không thể thiếu mấy cái thứ này. Mọi người biết cái này là gì không? Đây là bánh cam.
Chắc chắn là tất cả mọi người ai mà đã đi qua tuổi thơ đều sẽ nhớ cái chiếc bánh cam ngào đường này nha. Và bánh cam ngào đường ở An Giang, ở Long Xuyên này á, nó nhỏ xíu à. Ăn thử ra làm sao nha. Trong lúc đang di chuyển ngược về cái ghe mà cái ghe nhà của hai vợ chồng anh chị quê. Bên trong có nhân đậu xanh nữa nè. Không có cái gì tuyệt vời bằng, mà cũng không có cái gì mà điên khùng bằng ngồi giữa trưa nắng 40 mấy độ, nắng trên đỉnh đầu, ngồi ăn bánh cam xong rồi khen tuyệt vời quá người ơi. Mà nói thiệt, ngon thiệt. Tôi quất cái nữa. Cái này như một cái vậy? Này em mua 12.000 một bịch. Một bịch 10 mấy cái vậy đó. Quá được. 12.000 một bịch 10 mấy cái bánh cam. Mà không biết người ta bán người ta lời bằng kiểu gì luôn. Tính ra một cái có 1.000 đồng thôi. Tự nhiên ngồi trên ghe tích cảnh sinh tình, nghĩ ra hai câu thơ. An Giang nước chảy đôi bờ, để anh 9 dại 10 khờ thương em. Thương em chẳng biết để đâu, để lên đầu tủ, lâu lâu đứng nhìn. Anh đây bị cái kình kình, nhưng mà ngẫm nghĩ cũng tình lắm nha. Dù cho ở tận phương xa, em đây ta đấy, nhưng mà nhớ mong. Được ha. Rất là vần nha. Chỉ có cái đoạn mà để lên đầu tủ thì cái đó hơi sai chút. Con năm nay nhiêu tuổi? 13. Có đi học không? Nghỉ rồi hả? Nghỉ lớp mấy? Lúc lớp mấy con nghỉ? Rồi mới học lớp 7 là nghỉ rồi. Con có muốn đi học không? Không thích đi học hả? Thích đi giày hả? Đi giày vui hơn hả? Trời đất. Đó, miền Tây quê tôi là vậy đó. Con nít nói chung là con nít là phải bắt đi học, chứ không là nó đi về nó vui. Thiệt sự luôn. Mình già mình còn thấy vui mà. Đi phụ ba mẹ hả con? Sẽ không còn ai nhận ra ta nữa. Con là gì? Tên là gì Triều? Lê Văn Triệu hả? Cháu bé tên là Lê Văn Triệu, năm nay 13 tuổi, học lớp 7 mới vừa. Con mới nghỉ này, người mới nghỉ học này thôi đúng không? Mấy năm trước vẫn đi học đúng không? Mới nghỉ học năm nay thôi. Bé có một cái nụ cười rất là tỏa sáng. Tôi không tin là đi chuyến này về mà tôi không bệnh. Đang bệnh sẵn rồi, xong mà đi chỗ này nữa về chắc bệnh luôn. Đây, phải ngồi cái tướng giống như Triệu vậy mới đúng bài nè. Dân miền Tây là phải ngồi như vậy. Nằm ở đây tự nhiên nằm ở trên cái mũi tàu, mũi ghe. Nằm ở trên mũi ghe này tự nhiên Coleman nhìn lên bầu trời trong vắt trên kia, chợt nhớ đến 4 câu thơ không biết của ai. Trên trời có đám mây xanh, ở giữa mây trắng, xung quanh mây vàng. Ước gì anh lấy được nàng, xây hồ bán nguyệt,
cho nàng rửa chân. Nhưng mà đó là câu chuyện xa xưa trong lịch sử rồi. Bây giờ không có chuyện mà nên thơ mộng gì đâu nha. Xây nhà biệt thự cho nàng ở chơi thì được. Ước gì anh lấy được nàng. Xây 10 biệt thự cho nàng ở chơi thì quả mai. Chứ xây có cái hồ Bán Nguyệt không ai tới đâu ha. Quý vị và các bạn thân mến, bây giờ là đoàn của Coleman sẽ ghé thăm nhà của vợ chồng chị Quê và anh Trung nha. Rồi cháu Triệu đang bị cột ghe. Đây phía sau lưng Coleman là mọi người nhìn thấy nè. Đây là một trong những cái ngôi nhà bè đặc trưng, hay là mình có thể nói nhà bè hoặc là nhà ghe đặc trưng của cái vùng sông nước An Giang. Hoặc là trên những cái khu chợ nổi chúng ta đều thấy có những cái căn nhà như thế này. Phía bên kia cũng vậy, rất là đông luôn, mọi người nhìn sang bên kia. Chào con. Rồi chúng ta cùng lên uống nước và trò chuyện với anh chị một chút xíu nhé. Đây, một dãy bên kia. Đây là đô thị nổi trên sông. Trời ơi, những cái cảnh quan này tôi nói thiệt, nếu mà làm phim, Coleman nói thật, nếu mà làm phim hết sảy luôn nha. Chúng ta hãy cùng nghĩ một bộ phim điện ảnh mang câu chuyện sông nước, mùa nước nổi, chuyện tình mùa nước nổi. Được không con? Lên đi. Con buộc dây đi, buộc dây đi. Kìa, nhảy xuống luôn kìa. Kìa. Rồi, thấy thương quá. Bơi giỏi quá ta. Cẩn thận nha con. Đây quý vị và các bạn, đó là những cái cảnh đời rất là chân thật tại An Giang, tại Long Xuyên. Đó, Long Xuyên, An Giang. Và đặc biệt là những hình ảnh này là mùa nước nổi An Giang, đầu mùa cá linh, đầu mùa nước nổi An Giang, mọi người nhớ nha. Đây là một cái gia đình rất là đặc trưng của cái quê hương mùa nước nổi ở An Giang này. Gia đình của chị Quê và anh Trung và cháu Triệu, và còn hai em nữa đang trong kia. Một em thì còn đỏ hỏn mới bò, còn một em nữa thì anh của bé Triệu. Nước sạch không? Sạch. Mặn hay ngọt? Mặn. Mặn hả? Ngọt. Nước ngọt hả? Đợi xuống dưới uống nước thì sao biết ngọt không? Không ngọt. Nó hơi lạc. Hơi lạc hả? Trời, vậy là nó uống nước rồi. Uống rồi. Được á, lát nữa Coleman sẽ bơi ra tới giữa nó luôn. Vớt một cái lục bình kéo vô luôn. Sợ chưa? Giờ xuống nha. Dạ. Chơi không? Vô luôn. Rồi đây, nhảy xuống luôn nè. Đừng trách tại sao nước sông lại mặn. Tại mồ hôi của Coleman. Đây, cái quần này là quần mình tính trước rồi, mình đã có trang bị trước rồi, làm gì cũng vậy. Nghi rồi. Dạ. 1, 2. Có sâu không anh? Có sâu không anh? Đâu rồi, không có đụng đáy. Trời, nước mát lắm luôn á. Cho nóng giọng chút xíu không? Ở dưới đây có cái gì vậy? Ở dưới có cái cọc tâm đích. Anh lấy cận thì cận nha, em không cận. Nhảy sao lên nhảy rồi, chú bắt tiếp theo nhảy nè. Sáng con lạc cà me. Dễ mà. Sắc đó. Con lạc cà me gì? Cà me không? Thôi khỏi dầm em. Cá linh kho lạc với hành được rồi. Từ từ nào. Nhảy lên nhảy hả? Lên lúc nổi. Đâu con lên mà nắm tay kéo nuôi. Con ghé xe nổi. Bây giờ anh đứng Em đứng nó phải có thế bám cái chân của mình. Không vậy. Bên đây nè, bên đây có bánh xe. Bên đây dễ lắm rồi. Đi xuống dưới mà, dưới rồi. Đi xuống dưới có cái bánh xe anh. Đu theo bánh xe mà lên.
Hình như bên này phải không ta? Bên này có bên này có bánh xe nè anh ơi, bên này nè. Đu bánh xe bên này nè. Bên kia kìa. Anh qua bên hông bên này nè. Để cho Coleman theo. Đến đến được rồi, cố lên, cố lên. Cầm tay lên. Thế lên đây, thế lên kéo. Lên trên kéo lên. Bên này mình có bánh xe. Anh vòng qua cái bên đây đi. Vòng qua sau đuôi lái nè. Thôi nhảy sau đi mấy đứa xuống chơi đi. Bây giờ để chú nó từ từ leo lên. Xuống dưới đi. Nhảy. Vòng trước cũng được nè anh. Vòng. Dạ. Leo lên cái nó xuống được. Chứ nhỏ đi. Anh nắm tay em. Anh nắm tay em à. Vô, chắc tay này nè. Không, cái đó không có thế lên đâu, không có thế lên đâu. Hai đốt rồi. Thôi để nắm kìa. Đi chích tay đâu. Các bạn ơi. Tiếp tục anh ơi. Đúng nghĩa là cá sấu lên bờ. Cái mặt anh ơi. Trời trời. Xuống đâu có mặt, xuống gì đâu. Anh ơi, anh đừng nhảy anh, nước văng lên thuyền đó. Nước lên văng lên chìm xuồng á. Nước, anh mà nhảy một cái là nước sẽ văng lên chìm xuồng luôn. Nó còn biểu diễn nữa chứ bộ. Điều này. Đó là gì vậy đó? Lắm rồi. Trời ơi. Xuất sắc. Hy sinh gì vì các YouTuber. Rồi giờ theo lên để coi nhà bếp đang chuẩn bị cái gì nhé. Rồi đang nấu canh chua. Bà con cô bác, đây là buổi trưa của chúng tôi đây. Lẽ ra thì chúng tôi đi kiếm một cái quán nào đó, nhưng mà cuối cùng mình xác định rằng ở đây là hấp dẫn nhất. Đây, bông điên điển, nhưng mà không thể nói quên món này được. Đây là cá linh, có cá linh non nhưng cũng có cá linh lớn một chút. Không, cá linh non mới ngon. Đây cá linh non này nè, cho mọi người xem nè. Bé xí à, ngon lắm. Chút chéo vậy mới ngon nè. Đó, cỡ dày nè. Ăn là nhai luôn xương, ngon lắm. Đúng không? Đâu cho anh mượn cái nước mắm cá linh rồi. Đây. Này là nhà làm hả chị? Này là nhà làm luôn á anh. Ướp á, tự ướp. Đó, mọi người đừng có tưởng là ăn trên ghe mà nó không sạch sẽ nha, nhìn cái chén nè. Đó, quay được không? Rồi thôi cái mình rót ra cái này mình nếm thử nha. Nước mắm nguyên chất chắc luôn. Nó rất là đậm, nó mặn, độ đạm rất là cao luôn, chắc chắn luôn. Rồi để đây. Rồi cho nên sáng kiến của Coleman là mình ngồi trên ghe, trên nhà bè này mình ăn luôn trên cái ghe, nhà ghe của của vợ chồng anh chị Quê và anh Trung. Rồi lát nữa mình ngồi nói chuyện, thấy không khí gia đình. Chắc chắn là Coleman hy vọng rằng đây là một trong những cái video mà nó chân thực nhất, tả thực nhất về đời sống của một gia đình trên sông nước, và cụ thể nói riêng trên sông nước nói chung, sông nước đồng bằng, sông Cửu Long nói chung, và trên sông nước mùa nước nổi nói riêng. Người miền Tây dễ thương vô cùng, về cái nước đầm vơi. Thật ra thì ớt hiểm mình có thể dùng cái kéo này để mình cắt, nhưng mà ớt hiểm mà cắt thì là không ngon bằng dầm ớt hiểm. Đó. Tại sao nó ngon hơn? Tại vì mình dầm thì nó ra cái nước ớt, còn cái cắt thì nó không cho đổ nước ớt ra. Thôi vô đây chắc được rồi ha. Để lát nữa sợ cho mọi người quá. Rồi đây anh, đây nước mắm cá linh nha.
Đặc sản cá linh mà đây là nhà nấu. Chị đây là của chị Quê và anh Trung nấu đó, chứ không phải là nấu nước mắm tại gia, chứ không phải là đi mua đâu. Đây mọi người xem nè. Rồi trời ơi. Nước mắm 50 độ đạm. Nó đùa chứ độ đạm cao lắm. Nãy thử rồi. Rồi cũng xin phép thử trước luôn. Nó thơm lựng luôn. Nhưng mà nước mắm mà độ đạm càng cao, nước mắm nguyên chất càng cao thì nó mặn, chứ nó không phải giống như là cái nước mắm Chinsu nha. Nước mắm công nghiệp nó khác. Mình ăn mình thấy nó lạc lạc, nó dễ chịu, nó vừa miệng, nhưng không, nước mắm này mới ngon nè. Nó có độ mặn đúng không anh? Đó. Thấy chưa? Nước mắm mua chợ đúng rồi, nước mắm mua siêu thị. Rồi để múc cá linh vô, nước bắt đầu sôi rồi, ok. Trời ơi. Cá linh này lớn quá. Em này, cá linh này hơi lớn. Thật ra là vẫn có cá linh non đó, nhưng mà cá linh non thì khó lắm, ra mua là phải nhanh mới được, mới có. Nhưng mà cái nhóm mà cá nhỏ thì mình đã để bên chỗ kho lạc rồi. Còn lẩu thì mình nấu cá lớn chút thì nó ăn ngon hơn, tại vì nếu mà lẩu mà mình nấu cá nhỏ quá thì nhiều khi nó nát trong đó. Trời ơi, con gái dễ thương quá à. Trai. Con trai hả? Ủa, cho ba đứa con trai luôn hả? Ồ, vậy nãy nào nói con gái, trời trời làm tôi hốt. Tại nó tóc như vậy. Rồi, cái món này lại được đưa vào Cơm Nhà TV nữa. Trời ơi, cá còn bún bún kìa. Đây. Cá linh kho lạc nha. Rất là ngon. Quên cái này, phải có chút xíu này vô. Chút xíu đi. Thơm rồi, ok, quá đẹp. Rồi đây, Coleman xin thử một miếng luôn. Cái muỗng này muỗng Coleman nha, lát mà đưa cho Coleman ăn riêng nha. Trời ơi, cá linh kho lạc. Cái này ăn cơm trắng không là xỉu luôn. Rồi trong khi chờ đợi này mình làm thử cái này trước. Rồi mời các bạn. Cho anh cái chén nhỏ thôi, ít cơm thôi. Bớt cơm ra mình đi. Anh chỉ xí cơm để anh ăn cái cơm canh ra. Bông súng bỏ ở đây hả? Bỏ vô cái cá kho lạc. Ồ, bông súng bỏ cá kho lạc hả? Ồ vậy hả? Chấm ấy cũng được. Bông điện cũng được. Ừ, bông điện bỏ vô luôn được. Bỏ vô được. Bỏ vô đây cũng được. Đây. Đặc sản bông điên điển và bông súng là đặc sản của mùa nước nổi. Rồi chúng ta cho vào đây một chút xíu. Đó. Đây mọi người thấy thế nào? Đó, bàn tay khéo tay hay làm của Coleman. Đi tới đâu phá tới đó. Vô chùa bánh xèo phá bánh xèo. Nói chung đẹp lắm chứ bộ, giỡn ngoài. Đây mọi người thấy không, mắt cá linh bắt đầu nó đục rồi nè. Đây, khác với con cá linh bên đây nha, mọi người nhìn nha. Đây, con này mắt sáng rỡ luôn. Đúng không? Đó, mắt còn đen. Đây, để cho nó vô đây nhìn thấy rõ lắm nè. Đó. Mắt nào vẫn còn đen. Còn đây, khi mà mắt cá mà nó còn mắt cá linh mà nó còn đen như thế này nè, tức là nó sống tươi. Rồi khi mình bỏ vào nấu, mình muốn biết lúc nào nó chín thì là nhìn con mắt này. Nếu con mắt nó đục, người miền Tây người ta gọi là mắt bị nổ. Đây mọi người thấy không? Đây là rất rõ nè. Đó mọi người thấy không? Đó thì gọi là, thì lúc đó là cá đã chín nha. Đó, đừng nghe nói nổ mắt. Cho nên cái từ nổ mắt không biết từ đâu ra luôn đó. Tức là nhìn nhỏ này muốn nổ mắt luôn, tức là nhỏ này chín quá, đẹp quá, tươi quá. Đúng không? Còn em nào nhìn mắt còn đen quá, còn xanh quá là biết rồi. Con gái. Rồi, trong khi chờ đợi thì đây Coleman sẽ sơi cái này trước. Cá linh non kho lạc. Nãy chuyện đem thùng nước cũng đổi luôn, chạy quên nó tời. Tiện quên đổi thùng nước. Ngon quá à. Đó, cái tại sao mà kho lạc tức là nước nó nhiều. Còn mà kho kiểu kho tổ, kiểu mà kho giống như nó hơi kẹo kẹo nữa là nó đặc lắm. Còn cái nước này nó giống nước canh vậy, nó không có quá mặn. Dạ, thôi mời anh chị. Bia hả? Bia hả? À, bia là uống xoay tua đúng không? Đó. Đó, cái văn hóa miền Tây là cái gì cũng xoay tua hết nha, chứ không phải chỉ có rượu không. Bia uống xoay tua tại vì người ta không có quá nhiều ly. Ở đây tới mười mấy người thì làm sao có đủ mười mấy cái ly. Đúng không anh trai? Người nhà cũng vậy đó. Rồi, vô. 1, 2, 3, vô. Quá dữ luôn.
Rồi, anh 50, em 50, em 50, anh 50. Chắc nhỏ tuổi hơn tôi quá. Anh 43, 42 rồi. 42 hả? Ồ, biết anh nhiêu tuổi không? Không. Đố biết. Đố chung đoán được. Anh có 38 không? Anh thấy em hơi coi thường anh á. Gì mà anh vậy mà nói vậy mà Trung kêu anh 38 tuổi, tôi đâu có già dữ vậy. Mới 28 hả? Trời ơi trời. Trẻ như vậy. Trẻ như vậy. Đa xoáy mình nữa chứ. Nói đùa chứ 48. Thật ra là 49 đó. Đó, cơm trắng mà. Cái cá linh non là mình ăn trương luôn được luôn. Rất là ngon. Ủa, khui sao hay người ta chỉ mình khui ta? Dạ có gì đâu. Cầm gì nè. Anh bóp này, này bật vô gì này cũng như cây nhà bang. Vâng. Rồi ok. Rồi. Ồ. Dạ heo á. Cái gì cũng phải thử coi chừng quất cái này vô đầu luôn ngược lại. Vậy hả? Rồi cho cái ngàm nó dính nhau. Rồi thôi bỏ luôn đi. Đây mình có cái chiêu này. Ở vậy chứ. Khui phải câu sát vô á, câu bổ sát vô. Thôi quên bài rồi thôi bỏ luôn. Nè. Bổ câu bóp vậy nè. Ủa nổi lửa lên chứ. Đúng rồi. Ồ, hay quá ta, đúng. Ngày nào ăn ngày đó. Để rau nhiều. Bỏ vô luôn ha. Ít thôi, ăn từ từ mình ăn mình bỏ vô chỗ tôm. Rồi bắt đầu món thứ hai nha. Trước giờ nhà em có bây giờ ai mà lên ngồi ăn uống giống vậy không? Ngày nào cũng có chứ. Ngày nào cũng có hả? Vậy hả? Bạn bè đồ lại á. Không, ý là nó có khách giống như tụi anh không á? Không. Tụi anh là đầu tiên luôn hả? Có duyên. Thấy không? Coleman nói với mọi người á, cái gì cuộc đời này nó cũng là nhân duyên. Sáng nay mình đang lo không biết là kiếm được cái gia đình nào để mình hiểu hơn về cái văn hóa sông nước. Thì thế là ngày hôm nay tự nhiên đi ra cái bến phà Ô Môi, bắt đúng cái ghe của chị Quê, rồi đi vòng lên chợ nổi xong đi về. Chỉ tính là như vậy thôi. Xong rồi cuối cùng chị mới nói thôi về nhà em chơi cho biết cái nhà ghe, nhà phè, nhà bè ở làm sao. Thế là cả đám kéo lên đây rồi sẵn luôn làm một cái bữa mà đúng là đặc thù của An Giang và đặc thù của của mùa nước nổi này luôn, đó là cá linh bông điên điển. Chắc chắn là những hình ảnh này đối với lại các cư dân, những cái người Việt Nam chúng ta ở nước ngoài nhìn sẽ nhớ lắm. Là cái bông điên điển này nó có riêng cái màu sắc, nó là có một cái sức hút mà nói thiệt, mỗi lần nhìn thấy nó là mình thấy mình mê, mình ghiền, mình chịu không nổi luôn. Bông điên điển có một cái bài hát á, bông điên điển. Em đi lấy chồng về quê xứ xa, điệu nhân bên môi miền Tây trời giá nước nổi. Người ơi đừng chờ màu điên điển say mê, vàng lên ánh mắt về hôm chân tiếng với vợ chồng năm mà mình điển mà chờ tình anh em khó mà chờ. Phải không anh? Anh này anh hát hay, anh thuộc lời, mình hát dở mình còn không thuộc lời nữa. Thôi anh em vô cái nha. Rồi cảm ơn hai vợ chồng là hôm nay là coi như là đã phục vụ cho đoàn rất là chu đáo. Đó, văn hóa miền Tây là vậy. Mọi người nếu mà có đi về miền quê sông nước An Giang, nhớ đi thử một lần, làm một cái chuyến du ngoạn trên bến phà, bến phà ở chỗ bến phà Ô Môi, du ngoạn trên bến phà Ô Môi, đi một vòng khám phá chợ nổi và ghé thăm trên những cái nhà ghe, nhà bè giống như gia đình chị Quê này, sẽ có một cái cảm nhận, một cái trải nghiệm mà nó vô cùng chân thật về đời sống người dân ở đây. Và hơn hết là mình hiểu người dân sống trên bè, trên ghe này quanh năm suốt tháng, mấy đời rồi nó như thế nào, không biết nói làm sao, có những niềm riêng làm sao nói hết. Vô
Anh 50 em 50 nha. Rồi. Hết nước luôn. Trời ơi, nước ngon quá. Hết luôn. Thôi. Không sao em, vậy là đủ rồi, được rồi, vừa đủ. Rồi thôi giờ Coleman cũng phải làm chén nước để kể. Chứ không có gì để kể hết cũng kỳ ha. Mình ăn nước thôi, quan trọng là cái nước. Rồi nãy hỏi nước nhiều đủ không? Chứ không đủ anh. Được em không sao. Đó. Rồi bỏ một ít rau súng. Rồi đây là cái bát canh chua bông điên điển và có cả súng nữa. Hồi nãy mình đã thử cái món cá linh kho lạc rồi, quá xuất sắc rồi. Rồi giờ tới canh chua cá linh bông điên điển, và đây mình mới có quay qua quay lại thôi, mới đi vô trong kia chút xíu để lấy mấy trái ớt, quay qua là hết nguyên nồi canh chua rồi. Đó, thôi đành, nhưng mà cũng còn ngon lắm. Vì sao? Cá nó bắt đầu nó ra nước, cái nước cá bắt đầu nó thấm vô. Toàn là nước không mà nó không còn nước canh nữa, cho nên ngon lắm. Các bạn kia ăn trước chưa chắc ngon bằng Coleman, người cuối cùng. Đừng có tưởng lúc nào mình người cuối cùng cũng là thiệt thòi nha. Đôi lúc cái cuối cùng lại là hưởng hết á. Nghèo út ăn giàu út chịu mà, ông bà nói rồi. Thôi hôm nay mình làm con út đi ha. Ồ. Ớt. Cá linh nó mềm quá, nhai luôn xương được luôn, nhưng phải nhai kỹ. Mình không biết có phải là cái cảm giác gia đình nó làm cho mình cảm thấy bữa ăn này ngon hơn hay không, nhưng mà thực sự mà nói, lần đầu tiên ăn trên bè, ăn trên ghe với gia đình của chị Quê và anh Trung, nhưng mà Coleman cảm thấy nó ngon hơn bất cứ nhà hàng nào từ trước đến giờ mình ăn. Mình đã ăn rất nhiều nhà hàng canh chua cá linh bông điên điển, rồi cá linh kho lạc nữa, hình thức rất đẹp, nhưng mà tự nhiên hôm nay ăn trên cái bè cái ghe này chắc nó có thêm cảm xúc hay sao á. Bởi vậy người ta nói món ăn không chỉ ngon là vì cái gia vị, vì hương vị, vì khẩu vị, mà nó còn ngon vì cái tình cảm trong đó, cái cảm xúc trong đó. Cái này nó quan trọng lắm. Nếu mình ăn mà bữa ăn mà không có gia đình, ngồi ăn thui thủi một mình thì có ăn nhàn năm sao cũng chả ngon đâu. Còn ăn giữa trong cái tình yêu thương của bạn bè và thậm chí là những cái người mình không quen biết, và bây giờ giống như là những người nhà của mình vậy, đó mới đem lại cho mình một cảm giác tuyệt vời. Và cảm giác đó chỉ có thể có trong series khám phá mùa nước nổi ở đồng bằng sông Cửu Long, An Giang, Đồng Tháp và Long An, và chỉ có thể có ở Coleman mà thôi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại mọi người trong các review khác, trong các nội dung khác sắp tới nha. Sẽ còn nhiều điều để kể với mọi người lắm. Một lần nữa xin cảm ơn chị Quê, cảm ơn anh Trung đã chuẩn bị cho cả đoàn chúng tôi một cái bữa ăn thật sự nói là trên cả tuyệt vời. Trên cả tuyệt vời về chất lượng, trên cả tuyệt vời về tình cảm, và trên cả tuyệt vời về giá cả nữa. 1 ký cá linh chỉ có 90.000, 2 ký có 180.000, rồi thêm mấy cái gia vị này nữa cũng không có là bao nhiêu tiền hết, rất là rẻ luôn. Mọi người thử trải nghiệm một lần đi, rồi còn lát thì anh em mình tính sau ha. Đó. Rồi cảm ơn tất cả các bạn nha. Xin chào tạm biệt. Hãy đến với An Giang, hãy đến với mùa nước nổi. Bye bye.